hãy ngồi xuống đây. Dạ không, dạ thưa. Thì Lê tướng quân cứ ngồi đi. Dạ không, thưa chủ tướng. Nếu nó gọi ta là chủ tướng thì ta ra lệnh cho Lê tướng quân phải ngồi. Và nhớ, khi nào có lệnh của ta thì Lê tướng quân mới được phép đứng lên. Nghe rõ chưa? Xin tuân lệnh. Tôi xin đa tạ tấm chân tình của nữ chủ. Giờ đây Lê Minh tôi xin bái biệt. Bái biệt? À khoan, Lê tướng quân hãy chờ ta trong chốc lát. Ghi nhớ cho câu tiếng ai lời đường. Lời vàng xin ghi nhớ, trên đường xa mang vào lòng. Non sông ơi xin thề rằng mang chiến công về trên quê hương yêu dấu. Cho câu tiếng ngựa đi. Nợ chỗ ai thù hận nào sâu bằng thù giặc ngoại xâm. Trồng ách mang gông bắt dân tộc ta ngàn năm nô lệ. Bầu quyết quản sụt sôi xin thề bên ánh thép. Xin thề trước hàng vạn sinh linh đứng lên tôi gìn giữ nước non này. Đưa tiễn một người đi, đi vào nơi hiểm nguy bơm men rượu chơi đầy. Trọng trách nặng nề trao tay đó, trao cả cơ đồ, trao cả non sông. Trao cả cơ đồ, trao ôi nghiệp vinh hạnh trong tay người dũng tướng. Men lân lân ta nghe hồn thiên gọi, núi sông reo trên vạn nẻo đăng trình. Lê tướng quân, gieo sướng mạng người trai qua sói. Ngàn hiểm nguy xem thường, nơi đây
một lần nữa xin thay lòng trong họ trao trọng trách nặng nề và hy vọng ở Lê Quynh. Thưa chủ tướng, đã được sự nguyện nhiệm của chủ tướng thì cho dù dạng tử nhất sinh, trước chủ tướng Lê Minh Tô xin thề bằng danh dự. Tôi xin thề sẽ cắt đầu thù đem về tế mộ phần minh chủ. Đi đi Quynh, ta hẹn ngày tao ngộ khi nước non này sạch bóng sông lăng. Xin bái biệt. Bái biệt. Chân phu lòng non nước
Một của non sông, một của vô tướng tạ ơn. Ta xin tạ ơn Lê Quỳnh đây. Và hôm nay nữa của một người em, từ thơ ông thơ tới nay mình đã xa nhau mãi mãi rồi, phải không Lê Quỳnh ơi? Trời ơi, kỳ công. Rồi đây ta sẽ ghi tên người dũng tướng Lê Minh lên trên. Này Lê Quỳnh hỡi, Lê Quỳnh ơi, danh một đường ta thề trước anh hùng, dẫu còn hơi thở cuối cùng, dẫu thịt nát xương tan, đất nước này không thể để bỏ đi nữa. Lê Minh, người anh hùng đó đã làm tròn sứ mạng và người đã ra đi mãi mãi. Chúng ta hãy kéo quân đi đánh một trận cuối cùng để giành lại non sông gắn dòng cho tổ tiên ta.